Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thân mật đến mức cứ gặp nhau là ôm hôn, chẳng trách đạo diễn không dám công bố đoạn quay phim ở hậu trường. Hậu trường phim trường vốn là nơi mọi cảm xúc được cất giấu cẩn thận nhất. Máy quay chỉ ghi lại những gì cần được nhìn thấy, còn lại, ánh mắt, cái chạm tay, một vòng ôm bất chợt, đều thuộc về thế giới bên ngoài kịch bản. Và trong thế giới ấy, giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có những khoảnh khắc thân mật đến mức người chứng kiến chỉ biết quay mặt đi, giả vờ như không thấy, không phải vì phản cảm, mà vì quá thật, không ai thấy họ, công khai, theo nghĩa ồn ào, không có lời xác nhận chính thức, cũng không có động thái cố tình thu hút truyền thông. Nhưng ở hậu trường, nơi mọi thứ diễn ra tự nhiên nhất, sự thân mật của họ không cần phải che giấu, mỗi lần gặp nhau, dù chỉ là vài phút nghỉ giữa các cảnh quay, Hứa Khải thường bước lại gần Đàm Tùng Vận theo bản năng, không phải để nói điều gì quan trọng, mà chỉ để ở gần. Một cái ôm rất nhẹ, một nụ hôn lướt qua mái tóc, có khi chỉ là trán chạm trán trong vài giây ngắn ngủi, không phô trương, không diễn, nhưng đủ để người khác hiểu, đây không phải là sự gần gũi của đồng nghiệp. Người ngoài nhìn vào thường nghĩ rằng, nếu những khoảnh khắc ấy được tung ra, nó sẽ tạo hiệu ứng truyền thông khổng lồ, nhưng đạo diễn thì hiểu rất rõ, có những cảm xúc không nên bị tiêu thụ. Những đoạn hậu trường ấy không mang tính giải trí, chúng mang tính riêng tư, đó không phải là chiêu trò để quảng bá phim, mà là những giây phút mà hai con người quên mất mình đang đứng trước bao nhiêu ánh mắt. Đạo diễn từng đùa rằng nếu công bố mấy đoạn đó, khán giả sẽ không còn phân biệt được đâu là diễn xuất, đâu là thật, và có lẽ, chính vì ranh giới ấy quá mong manh, nên tốt nhất là để nó ở lại phía sau máy quay. Sự thân mật của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không giống những khoảnh khắc bùng nổ. Nó lặp lại, đều đặn, giống như một thói quen hình thành sau rất nhiều ngày tháng ở cạnh nhau. Khi Hứa Khải hoàn thành một cảnh quay nặng cảm xúc, anh không tìm đạo diễn đầu tiên. Anh quay sang tìm cô, một cái ôm, rất nhanh, như để xác nhận rằng mình đã trở lại thực tại. Khi Đàm Tùng Vận mệt, cô không nói ra, cô chỉ đứng yên, và Hứa Khải hiểu, anh tiến lại gần, vòng tay qua vai cô, đặt một nụ hôn rất khẽ, không phải để an ủi, mà để nói rằng, anh ở đây, không có sự vội vàng, không có sự chiếm hữu, chỉ là hai người đã quen dùng cơ thể để trấn an nhau. Nhân viên hậu trường dần quen với cảnh ấy, ban đầu là bất ngờ, sau là bối rối, rồi cuối cùng là im lặng. Không ai bàn tán ồn ào, bởi ai cũng cảm nhận được, đây là thứ không nên bị đem ra làm đề tài. Có người từng nói nhỏ, nhìn họ giống như đã yêu nhau rất lâu rồi, không phải kiểu yêu cuồng nhiệt, mà là kiểu yêu đã đi qua giai đoạn cần chứng minh. Giữa lịch quay dày đặc, áp lực dư luận và kỳ vọng từ khán giả, phim trường đôi khi là nơi con người ta dễ mất phương hướng nhất. Nhưng đối với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, chính nơi ấy lại trở thành chỗ trú ẩn cảm xúc. Những cái ôm và nụ hôn không phải để thể hiện tình cảm trước mặt người khác, chúng là cách hai người nhắc nhau rằng mình không cô đơn. Có những ngày mệt đến mức không muốn nói chuyện, có những ngày áp lực khiến người ta muốn thu mình lại, và trong những ngày ấy, sự thân mật trở thành một ngôn ngữ riêng, không cần lời. Có một điều mà đạo diễn từng chia sẻ với ekip, đừng để máy quay tiến lại quá gần họ khi nghỉ giải lao, không phải vì sợ lộ bí mật, mà vì sợ làm vỡ khoảnh khắc, bởi khi máy quay xuất hiện, con người ta sẽ vô thức điều chỉnh cảm xúc, nhưng những cái ôm và nụ hôn ấy chỉ tồn tại khi không có ai ghi lại. Chúng thuộc về đời thật, và đời thật thì không cần được chỉnh sửa. Trong những vòng tay ấy, Đàm Tùng Vận không còn là hình ảnh chỉn chu trước ống kính, cô cho phép mình dựa vào anh, rất tự nhiên, như thể đã quen từ lâu. Cô không cần phải mạnh mẽ, không cần phải cười đúng lúc, chỉ cần được ôm. Sự thân mật ấy không khiến cô mất đi sự duyên dáng, ngược lại, nó khiến người ta thấy rõ hơn phía sau vẻ nhẹ nhàng ấy là một trái tim biết yêu và biết tin tưởng. Những nụ hôn của Hứa Khải không mang tính chiếm hữu, chúng rất ngắn, rất khẽ, nhưng luôn xuất hiện đúng lúc, như một thói quen vô thức của người đã quen bảo vệ ai đó bằng cách đơn giản nhất. Anh không nói nhiều về tình cảm, anh để hành động tự lên tiếng, và chính điều đó khiến những khoảnh khắc ấy trở nên chân thật đến mức không thể công bố. Nếu những đoạn quay hậu trường ấy được tung ra, có thể Internet sẽ bùng nổ, fan sẽ phân tích từng khung hình, truyền thông sẽ đặt tiêu đề giật gân, anti-fan sẽ nghi ngờ, nhưng khi không được công bố, những khoảnh khắc ấy vẫn ở đó, nguyên vẹn, không bị bóp méo, không bị diễn dài quá mức, chỉ đơn giản là hai con người ôm và hôn nhau, vì họ muốn thế. Cuối cùng, có lẽ đạo diễn đã làm đúng, bởi có những tình cảm không cần được chứng thực bằng video, không cần được xác nhận bằng truyền thông, chúng tồn tại đủ mạnh để không cần ai nhìn thấy, và ở một góc khuất của phim trường, giữa những khoảng nghỉ ngắn ngủi, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn tiếp tục những cái ôm và nụ hôn rất khẽ, như một thói quen đã ăn sâu vào nhịp sống. Khi xe rời khỏi phim trường, Đàm Tùng Vận thường không bật nhạc ngay, cô để im lặng bao trùm khoang xe, để những âm thanh ồn ào ban ngày kịp lắng xuống. Trong khoảng không ấy, ký ức về những cái ôm rất khẽ lại hiện lên, không rõ ràng từng chi tiết, nhưng đủ ấm để khiến tim cô chậm lại. Cô không nghĩ về việc chúng có bị ai nhìn thấy hay không, cũng không lo lắng về việc ngày mai truyền thông sẽ nói gì. Trong đầu cô chỉ còn lại một cảm giác rất giản dị, mình đã được ở yên trong vòng tay của một người hiểu mình.
Có những lúc, cô tự hỏi vì sao những cái ôm ấy lại quan trọng đến thế. Chúng không dài, không ồn ào, không kèm theo lời hứa, nhưng chính vì không mang theo trách nhiệm nào, chúng trở thành nơi cô có thể thả lỏng hoàn toàn. Cô nhận ra, điều khiến mình nhớ nhất không phải là nụ hôn, mà là khoảnh khắc sau đó, khi cả hai vẫn đứng yên thêm vài giây, không ai vội rời đi, như thể thời gian được cho phép chậm lại chỉ vì họ muốn thế. Hứa Khải khi ánh đèn phim trường tắt rời phim trường, Hứa Khải thường là người cuối cùng bước đi. Anh có thói quen ngoái nhìn lại một lần nữa, không phải để kiểm tra công việc mà như để xác nhận rằng ngày hôm đó đã trôi qua trọn vẹn. Trong lòng anh, những cái ôm ban nãy không hiện lên dưới dạng hình ảnh, mà như một dư âm, một cảm giác rất quen thuộc, rất an toàn. Anh không nghĩ về việc liệu mình có nên kiềm chế hơn hay không. Anh chỉ biết rằng, ở cạnh cô, mọi hành động đều đến một cách tự nhiên đến mức anh không kịp suy xét. Có lúc anh mỉm cười một mình, nhận ra rằng mình đã không còn phòng bị. Những cái ôm ấy không phải để giữ lấy cô, mà là để giữ lấy chính mình trong một nhịp sống quá nhiều biến động. Anh không cần phải nói với ai về điều đó, chỉ cần nhớ rằng, giữa một ngày dài, đã có một người khiến anh thấy mọi thứ trở nên nhẹ hơn. Đoạn kết rất xa nhiều năm sau, khi họ nhớ lại những cái ôm ấy, nhiều năm sau, khi phim trường ngày ấy đã trở thành một cái tên được nhắc đến bằng hoài niệm, khi lịch quay dày đặc chỉ còn là một phần ký ức xa xôi, họ sẽ không còn nhớ chính xác đã ôm nhau bao nhiêu lần. Nhưng họ sẽ nhớ cảm giác, nhớ sự bình yên rất ngắn ngủi giữa hai cảnh quay, nhớ cách một cái ôm có thể xoa dịu cả một ngày dài. Nhớ rằng đã từng có một giai đoạn trong đời họ không cần phải giải thích tình cảm của mình với bất kỳ ai. Có thể lúc ấy, họ sẽ ngồi cạnh nhau trong một không gian rất khác, yên tĩnh hơn, ít ánh đèn hơn, ít người hơn, và khi vô tình nhắc lại phim trường cũ, cả hai sẽ cùng im lặng vài giây. Không phải vì không có gì để nói, mà vì có quá nhiều thứ không cần phải nói ra. Những cái ôm năm ấy không còn tồn tại trong hình ảnh hay video. Chúng không nằm trên internet, không bị tua đi tua lại, không bị phân tích từng khung hình. Chúng chỉ tồn tại trong ký ức nguyên vẹn, không bị chỉnh sửa. Và có lẽ, đó chính là lý do chúng có thể ở lại lâu đến vậy. Bởi có những khoảnh khắc, sinh ra không phải để được ghi lại mà để được nhớ, rất lâu, rất khẽ, như một phần của chính mình. Cuối cùng, câu chuyện này không kết thúc bằng một tuyên bố, cũng không khép lại bằng một bức ảnh hay một đoạn phim nào được công bố. Nó kết thúc bằng việc không còn ai cần chứng minh điều gì nữa. Những cái ôm ngày ấy không trở thành kỷ niệm được nhắc đi nhắc lại. Chúng tan vào đời sống, lẫn vào những ngày rất bình thường, nơi người ta không còn phân biệt được đâu là khoảnh khắc đặc biệt, đâu là thói quen đã hình thành từ lâu. Có thể, một ngày nào đó, họ sẽ đi ngang qua một phim trường khác, ánh đèn khác, âm thanh khác, và trong khoảnh khắc rất ngắn, cả hai sẽ cùng nhớ ra đã từng có một nơi mà chỉ cần đứng cạnh nhau, mọi ồn ào đều tự động lùi lại phía sau. Không ai nói ra điều đó, chỉ là một ánh nhìn thoáng qua, một khoảng im lặng rất quen, và thế là đủ, bởi có những tình cảm không cần cao trào, không cần được kể lại từ đầu đến cuối, không cần phải lưu giữ bằng bất cứ hình thức nào ngoài sự hiện diện. Những cái ôm ấy đã hoàn thành sứ mệnh của mình từ rất lâu rồi. Chúng không ở lại trong trí nhớ như một điều khiến người ta day dứt, mà như một nền nhiệt ấm áp, âm thầm giữ cho trái tim không nguội lạnh. Câu chuyện kết thúc ở đó, không phải vì tình cảm đã hết, mà vì nó đã đủ đầy để không cần tiếp tục kể nữa. Và đôi khi đó chính là cái kết đẹp nhất mà một câu chuyện có thể có.